show diễn nhạc nước miễn phí mà đầy ấn tượng ở Grand World Phú Quốc. Bạn đã xem chưa? Đó là Sắc Màu Vince, 21:30 hàng ngày các bạn có thể xem sau khi kết thúc show Tinh Hoa Việt Nam. Đây là show nhạc nước miễn phí mà mình thấy ấn tượng và xứng đáng được mong chờ. Show diễn nghệ thuật thực cảnh đa phương tiện trên mặt nước lớn nhất Việt Nam lấy cảm hứng từ lễ hội Vince và văn hóa châu Âu. Lúc đầu thì mình cảm thấy hơi chán vì mấy cái chuyện cứ trèo qua trèo lại, chờ mãi một lúc khoảng hơn 10 phút thì mới đi vào phần chính của chương trình. Lúc đó thì hai nhân vật chính mới bước vào và nhảy điệu vals lãng mạn trên mặt hồ. Nếu bạn nào chưa biết thì đây là câu chuyện tình yêu của chàng họa sĩ và nàng tiểu thư bên dòng sông Vince, được khắc họa bằng công nghệ đèn LED và hiệu ứng 3D mapping trên màn sương huyền ảo. Sau khung cảnh cầu hôn lãng mạn, các cặp đôi sẽ tiếp tục hòa mình trong đêm sắc màu Vince của Grand World với những hiệu ứng laser mãn nhãn và âm nhạc sôi động. Mọi người cùng xem nốt trích đoạn nha.